Hôm nay, Kinh tế không kinh thế sẽ dạy các bạn vẽ, nhưng không phải vẽ người hay phong cảnh hay tĩnh vật, mà là vẽ thị trường. Chính xác hơn là biểu đồ về mối quan hệ của cung và cầu. Trước khi bắt đầu, hãy lưu ý là mỗi mặt hàng trên thị trường đều có giá cả và số lượng sản xuất. Một trong hai nhân vật chính của video này là chị Cầu. Chị Cầu là biểu tượng cho khả năng chi trả của anh, em, cô dì chú bác, tất tần tật những ai muốn mua một mặt hàng trong xã hội. Khi mặt hàng có giá cao, chị Cầu mua sắm ít thôi vì chị cho rằng mặt hàng đó không xứng đáng với giá tiền, hoặc đơn giản là chị không có khả năng mua ở mức giá đó. Tuy nhiên, khi giá giảm dần, chị Cầu sẵn sàng xếp hàng, đội mưa đội gió vì một mặt hàng giá rẻ, vì chị có khả năng mua nó với số lượng nhiều. Chính vì quan hệ tỷ lệ nghịch giữa giá tiền và số lượng này mà đường cầu có hướng đi xuống. Còn đây là anh Cung. Anh Cung là đại diện cho khả năng sản xuất ra một loại hàng hóa của người bán, chuối chẳng hạn. Ở mức giá thấp, anh Cung sản xuất ít vì anh lo rằng số tiền thu về không xứng đáng với chi phí cơ hội bỏ ra để sản xuất mặt hàng đó. Nhưng ở mức giá cao hơn, anh Cung sẵn sàng sản xuất hăng say hơn vì số tiền anh thu được lại càng nhiều hơn. Chính vì quan hệ tỷ lệ thuận giữa giá tiền và số lượng này mà đường cung có hướng đi lên. Nơi anh Cung và chị Cầu gặp nhau chính là giá cả và số lượng được sản xuất ra của một mặt hàng trên thị trường. Trên thực tế, đường cung và đường cầu thường là đường cong và có hình dạng khác nhau cho mỗi mặt hàng. Tuy nhiên, chúng ta có thể dùng đường cung cầu thẳng để giải thích hầu hết các khái niệm kinh tế căn bản. Lấy ví dụ mặt hàng chuối, nếu tự nhiên trong giới trẻ Việt Nam rộ lên mốt nuôi khỉ thì nhu cầu mua chuối hẳn sẽ tăng. Khi nguồn cung chưa tăng theo, ở mức giá hiện tại, lượng chuối người ta sẵn sàng mua vào nhiều hơn lượng chuối sẵn sàng bán ra, sẽ có một sự thiếu hụt chuối. Những người muốn mua hơn hoặc có nhiều tiền hơn sẽ bắt đầu trả giá cao hơn để mua được chuối. Điều này đẩy giá chuối cao lên, khiến cho một số người trồng chuối thấy giá cao và tăng lượng chuối bán ra. Còn một số người mua thấy giá chuối quá cao, không mua nữa, cho đến khi cung cầu lại bằng nhau. Như vậy, cuối cùng, lượng chuối bán ra tăng và giá chuối cũng tăng. Vậy bạn hãy thử trả lời xem, điều gì sẽ xảy ra khi cầu giảm, khi cung tăng, khi cả cung và cầu cùng tăng, cả cung và cầu cùng giảm. Gợi ý nhé, khi cả cung và cầu cùng tăng, sẽ chỉ có số lượng hoặc giá cả được quyết định chắc chắn. Yếu tố còn lại sẽ phụ thuộc vào mức độ lên xuống của cung và cầu.